Động từ bất quy tắc bắt đầu bằng chữ d. Lặn. Dive. Dive. Dived, dove. Dived, dove. Dived. Dived. Larger penguins can dive deep in case of need. Các loài chim cánh cụt lớn có thể lặn sâu khi cần thiết. Làm Do Do Did Did Done. Done. What can I do for you? Tôi có thể làm gì cho bạn? Vẽ. Draw. Draw. Drew. drew drawn drawn I draw a picture Tôi vẽ một bức tranh